Kính chào quý vị cùng các bạn. Hân hoan chào đón quý vị đến với chương trình Khoa học và chúng ta. Chủ đề của ngày hôm nay, GPS, hệ thống định vị toàn cầu. Xin kính mời quý vị cùng các em theo dõi. Kính thưa quý vị, nội dung của GPS nó tương đối phức tạp và dài. Tôi xin được phép chia làm hai phần. Phần đầu ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về cái nguyên tắc vận hành của GPS. Phần thứ hai, chúng tôi sẽ nói về những vấn đề khoa học cơ bản dùng để xây dựng lên GPS cũng như để cải thiện những cái tín hiệu GPS. Đặc biệt trong phần 2 tôi xin được phép quảng cáo cùng quý vị là sẽ có những cái bài tập mà quý vị có thể tải về dùng trên smartphone để kiểm tra và hiểu rõ thêm cách vận hành của GPS. Bây giờ chúng ta bước vào phần thứ nhất. Thưa quý vị, trước khi bắt đầu thì chúng tôi xin mời quý vị theo dõi một đoạn clip của một cái sự kiện đã xảy ra cách đây không lâu. Thưa quý vị, vào ngày 5 tháng 5 năm 2021 thì công ty SpaceX đã dùng cái hỏa tiễn Falcon số 9 để phóng và đưa vào vũ trụ một cái vệ tinh GPS. Falcon 9 nó cao khoảng chừng 57 m và nó có hai tầng. Tầng đầu thì nó chứa nhiên liệu và tầng thứ hai thì nó mang theo cái vệ tinh GPS. Chúng ta thấy ở đây là chỉ có khoảng chừng 30 giây thôi thì vận tốc nó đạt đã hơn 500 km/h. Thì ở đây chúng ta đã thấy là nó đã vượt qua bầu khí quyển. Thưa quý vị, vào cái cao độ 65 km thì cái tầng thứ nhất là chứa nhiên liệu nó rời ra khỏi cái hỏa tiễn Falcon 9 và nó đi trở lại trái đất. Thì quý vị thấy ở đây là cái hình ảnh của cái tầng thứ nhất và đây là hình ảnh của tầng bên này là tầng thứ hai. Thì chúng ta thấy là cái cao độ ở đây nó sẽ từ từ nó giảm và đặc biệt vận tốc nó sẽ giảm. Chúng ta thấy những cái cánh quạt, những cái cánh của nó bung ra ở đây để giảm thiểu vận tốc. Và sẽ đến một lúc chúng ta sẽ thấy cái bè là cái nơi mà người ta để sẵn ngoài biển để cho cái tầng thứ nhất nó đáp xuống. Thì chúng ta thấy từ từ nó xuống và chúng ta sẽ thấy ngay đây đó, nó hạ cánh xuống cái bè trong cái tiếng vỗ tay của các nhân viên của trung tâm không gian Kennedy. Thì thưa quý vị, sau khi cái bè nó xuống thì cái tầng thứ hai nó vẫn tiếp tục bay và chúng ta thấy ở đây là ở cái cao độ 4.500 km thì nó mới sẽ cái tầng thứ hai nó phóng cái vệ tinh GPS. Vệ tinh GPS này được phóng ra với vận tốc là 25.000 km/h. Thưa quý vị, cái đoạn clip vừa qua nó cho quý vị thấy là cái vệ tinh GPS được phóng lên như thế nào. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào cái chủ đề chính. Thưa quý vị, thì có lẽ ở trên tay tôi có một cái vật thân thương mà quý vị ai cũng có, đó là smartphone. Cái smartphone này chúng ta dùng để điện thoại dĩ nhiên rồi, nhưng mà chúng ta cũng dùng để định vị, nghĩa là chúng ta dùng để tìm đường. Thì trên cái hình vẽ này thì quý vị thấy là tôi chụp lại cái smartphone của tôi. Tôi muốn tìm đường đi từ cái điểm này là cái ga ở trong thành phố, trong thủ đô Paris. Và tôi muốn đi đến cái điểm này là sân vận động Stade de France. Thì lúc mà tôi nhập cái dữ liệu vào đó là điểm đi và điểm đến thì GPS sẽ tính cho tôi cái lộ trình cũng như cái thời gian. Cái điều này thì ai cũng biết rồi. Thì GPS nó vận hành như thế nào? Trước tiên chúng ta cũng nên biết sơ qua về lịch sử của nó. Thì thưa quý vị, GPS nó không phải là mới đây. GPS đã có từ năm 1973, nghĩa là thập niên 70 của thế kỷ trước, mà do người Mỹ họ sử dụng và trong mục đích thuần túy về quân sự. Thì đến năm 1980 nó xảy ra một cái biến cố, một cái thảm kịch là có một máy bay dân sự của hãng hàng không Korean Airlines bay lạc vào không phận của Liên Xô và đã bị máy bay của Liên Xô, không quân của Liên Xô họ bắn rớt. Thì cái việc này nó làm cho hơn 300 hành khách và phi hành đoàn đã tử nạn. Thì sau cái biến cố này thì Tổng thống Mỹ Ronald Reagan thì ông ta mới quyết định
dùng GPS và mục đích dân sự để tránh những cái thảm kịch này xảy ra. Từ năm 1973 cho đến ngày hôm nay, đã là hơn 50 năm rồi, thì người Mỹ họ đã phóng lên 75 cái vệ tinh GPS. Dĩ nhiên đến ngày hôm nay thì có nhiều cái vệ tinh đã không còn hoạt động được nữa. Thì cái nguyên tắc của GPS nó hoạt động là như thế này. Thưa quý vị, chúng ta phải cho 2 điểm và GPS nó xác định cho chúng ta cái đường đi nhanh nhất. Thì hai vấn đề này nó tương đối là nó độc lập với nhau. Thì hôm nay chúng ta chỉ nói đến cái vấn đề xác định tọa độ của 2 điểm là chủ đề của ngày hôm nay. Còn cái việc mà xác định cái đường đi nhanh nhất, tôi sẽ trở lại trong một cái chủ đề trong tương lai. Thì thưa quý vị, để hiểu về GPS thì tôi xin mời quý vị theo dõi một cái thí dụ nó tương đối nó dễ hiểu như thế này. Ở trên màn ảnh chúng ta đây chúng ta có bản đồ của nước Bỉ. Giả sử tôi có hẹn với một người bạn ở Bỉ, thì tôi không biết cái điểm hẹn, thì tôi mới đi hỏi một cái người ở Bỉ, chẳng hạn là một người nông dân đi. Tôi hỏi ông ta, tôi đưa cái địa chỉ cho ông ta. Tôi hỏi ông ta cái địa chỉ nằm ở đâu, thì ông ta mới nói với tôi là ông ta không biết, mà ông ta chỉ biết nó nằm cách cái thành phố Mons, là cái thành phố một chấm màu đỏ, 60 km. Điều đó có nghĩa là cái điểm hẹn của tôi nó sẽ nằm trên một cái vòng tròn, tâm của nó là Mons và bán kính của nó là 60 km. Thì thưa quý vị, nếu mà bán kính là 60 km thì chu vi của cái vòng tròn này nó là khoảng chừng 400 km. Tôi đâu có hơi đâu mà tôi đi hết cái vòng tròn này 400 km để tôi tìm cái điểm hẹn được. Thì tôi sẽ hỏi người thứ hai, tôi thí dụ đó là một ông cảnh sát. Thì ông nói đó, cái điểm hẹn của tôi nó nằm cách thành phố Liège, đó, tôi màu xanh, 80 km, thì có nghĩa là cái điểm hẹn của tôi nó sẽ nằm trên vòng tròn màu xanh và vòng tròn màu đỏ. Có nghĩa là nó nằm trên giao điểm của hai vòng tròn này, điểm A và điểm B. Giữa hai điểm đó tôi chọn điểm nào? Thì quý vị cũng đoán được là tôi sẽ phải hỏi người thứ ba. Tôi thí dụ đây là ông bác sĩ. Thì ông nói với tôi nó cách cái thủ đô Bruxelles là 80 km. Thì điều đó có nghĩa rằng là cái điểm hẹn của tôi nó nằm ở giao điểm của 3 vòng tròn, đó là cái điểm B. Thì nguyên tắc vận hành của GPS này, cái cách này nó kêu là phép đạt tam giác. Trong tiếng Anh và tiếng Pháp nó viết giống nhau là triangulation. Thì trong chữ triangulation có chữ tri có nghĩa là 3, là chúng ta phải cần 3 cái vòng tròn, nghĩa là chúng ta phải hỏi 3 câu hỏi để chúng ta xác định được cái điểm của chúng ta muốn tìm. Thì GPS nó vận hành thì ai cũng biết nó vận hành bằng vệ tinh. Cách vận hành của GPS là như thế này. Giả sử chúng ta có một người đứng trên trái đất, mà tôi xin bắt đầu bằng cái không gian 2 chiều cho nó dễ hiểu. Thì cái người này cũng giống như cái chuyện mà tôi nói ở bên Bỉ. Thì cái người này họ sẽ được định vị bởi 2 cái vệ tinh. 2 cái vệ tinh này nó sẽ xác định được 2 cái vòng tròn. Thì cái vòng tròn thứ nhất bán kính là E1, vòng tròn thứ hai bán kính là A2. Thì cái người này sẽ nằm ở giao điểm của 2 vòng tròn, có nghĩa là 2 điểm. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy chúng ta sẽ có 2 điểm. Làm sao mà chúng ta xác định được điểm nào là chúng ta điểm muốn tìm? Thì chúng ta sẽ dùng đến cái vòng tròn thứ 3, đó chính là cái trái đất. Thì chúng ta sẽ lấy cái trái đất làm vòng tròn thứ 3 và chúng ta loại cái điểm ở cao. Thì trong không gian 3 chiều thì cũng thế. Thì cái con người này đó, họ sẽ ở trong một cái hình cầu rỗng, chứ không phải là hình tròn. Ở đây là cái hình cầu rỗng bán kính là R1 và một hình cầu rỗng bán kính là A2. Thì cái đường tạm gọi đường chung của 2 hình cầu này là một vòng tròn. Thì cái vòng tròn này nó sẽ tiếp xúc với hình cầu rỗng thứ 3 ở 2 điểm. Và chúng ta cũng giống như là không gian 2 chiều, chúng ta sẽ dùng trái đất để chúng ta loại cái điểm mà chúng ta không cần. Đó là cái nguyên tắc định vị của vệ tinh trên không gian 3 chiều. Thì chúng ta phải cần rất nhiều vệ tinh. Thì quý vị cũng biết là chung quanh trái đất chúng ta có rất là nhiều vệ tinh. Nó đang quay để nó định vị, để nó sử dụng cho GPS. Và cái nguyên tắc của nó là như thế này. Chúng ta phải cần đến từ 24 cho đến 32 cái vệ tinh để định vị. Thì những cái vệ tinh này nó bay ở cái cao độ là 20.000 km. 20.000 km là rất là xa nha quý vị. Thì nó quay chung quanh trái đất của chúng ta trong chu kỳ nó là 12 tiếng. Thì chu kỳ 12 tiếng mà nó quay trên cái cao độ 20.000 km thì nó quay rất là nhanh. Vận tốc của nó là 14.000 km một giờ, nghĩa là 4 km một giây.
Thì cách vận hành nó như thế này. Thì chúng ta giả sử chúng ta có một cái vệ tinh và chúng ta ở trên trái đất, chúng ta có một cái máy nhận của, có thể đó là một cái smartphone, và cũng có thể là một cái xe, hoặc cũng có thể là một cái máy bay. Thì một khi tiếp nhận của nó thì cái gì sẽ xảy ra? Thì để đơn giản thì tôi ở đây tôi thay vì cái smartphone, máy bay và cái xe hơi thì tôi lựa là một người. Cái người này họ sẽ tạm gọi là cái mục đích mà chúng ta muốn tìm cái vị trí của họ. Thì ở vệ tinh ở thời điểm T0 nó phát ra một cái làn sóng điện tử với vận tốc là V, và cái người này, cái người đứng trên trái đất họ sẽ nhận ở thời điểm T1. Thì thưa quý vị, khi mà chúng ta có thời gian và có vận tốc thì chúng ta sẽ tính được cái đường dài, nghĩa là cái khoảng cách từ con người đó cho đến vệ tinh. Công thức thì rất dễ, đường dài thì bằng vận tốc nhân với thời gian. R bằng V nhân với T1 trừ T0 là cái khoảng thời gian truyền của làn sóng. Nhưng mà sóng đó, đây là sóng điện tử, thì sóng điện tử trong chân không nó được truyền đi với vận tốc là 300.000 km một giây, nghĩa là rất là nhanh. Thì ở đây chúng ta có 3 cái vệ tinh tương ứng với lại 3 cái, tạm gọi như 3 cái người mà trong thí dụ của nước Bỉ. Thì 3 cái vệ tinh này nó đồng thời nó phát ra những cái làn sóng về cái người nhận thời gian T1, T2 và T3 tương ứng với lại vệ tinh thứ nhất, vệ tinh thứ hai, vệ tinh thứ ba. Và theo cái công thức đường dài bằng vận tốc nhân với thời gian thì chúng ta sẽ có cái hệ phương trình như thế này. Hệ phương trình này sẽ cho phép chúng ta tính được R1, R2, R3. Điều đó có nghĩa là chúng ta có thể xác định được cái vị trí của các vệ tinh, nghĩa là chúng ta định được 3 cái hình cầu, và có nghĩa là chúng ta xác định được vị trí của cái người đứng trên trái đất. Đó là cái nguyên tắc vận hành đơn giản nhất. Thì thưa quý vị, thì nếu mà đi xa một chút xíu, cho phép tôi trình bày một cách toán học, thì là nếu mà chúng ta chọn cái tọa độ trục chuẩn là tâm của trái đất OXY, thì ở cái hành tinh, ở cái vệ tinh Y thì chúng ta gọi cái tọa độ của nó ở trong cái tọa độ trực chuẩn OXY này là X nhỏ Y nhỏ Y và Z nhỏ Y. Tôi Y màu đỏ để cho quý vị thấy là cái vệ tinh Y. Thì con người đứng trên trái đất họ có cái tọa độ là X, Y và Z. Đây là cái tọa độ mà chúng ta muốn tìm. Thì cái công thức của nó, thì tôi xin trở lại là chúng ta muốn xác định cái tạm gọi là cái khoảng cách từ vệ tinh cho đến con người đó là RI, vận tốc truyền. Chúng tôi ghi đây là C thay vì là V, là vận tốc của ánh sáng. Thì bây giờ cái công thức của nó sẽ là như thế này. Thưa quý vị, giữa hai điểm ở trong không gian 3 chiều thì đó là cái công thức nằm trong cái căn số, nằm cái căn số ở trên này. Thì cái công thức này có lẽ là các em học sinh, sinh viên đều biết hết. Và ở dưới nó bằng C trên T1 trừ T0, đó là đường dài bằng vận tốc nhân với thời gian. Thì đây là một vệ tinh. Thì đối với 3 vệ tinh thì chúng ta cũng có dạy mà thôi. Đây là 3 vệ tinh thì chúng ta có một hệ phương trình. 3 phương trình, mọi hệ 3 phương trình và 3 ẩn số X, Y, Z. Chúng ta sẽ xác định được chính xác X, Y, Z. Nhưng thưa quý vị, ở trong GPS, cái quan trọng nhất là sự chính xác. Chúng tôi xin trở lại cái biểu thức R bằng C nhân với lại T1 trừ T0 mà tôi viết bằng C bằng delta T cho nó tiện. Thì C vận tốc của đây là vận tốc của ánh sáng là 300.000 km một giây. Thì chính vì cái vận tốc này nó quá lớn, thì nếu mà delta T nó mà lệch đi 1 microseconds có nghĩa là 1/1000 của giây, thì R nó sẽ lệch đi 300 mét. Thì quý vị thử tưởng tượng coi, nếu mà nó chỉ lệch đi 300 mét cái điểm đi và 300 mét cái điểm đến thì rõ ràng là GPS nó không có sử dụng được. Thì nếu mà để đạt được cái độ chính xác 1 mét thì chúng ta theo cái công thức này chúng ta dễ dàng chúng ta tính được là delta T nó không được lệch quá 3 nanosecond. 3 nanosecond nghĩa là 3/1000 giây. Đây là một sự chính xác tuyệt đối. Thì trước khi đi xa về cái độ chính xác này thì tôi xin mời quý vị theo dõi lại cái hình ảnh mà hồi nãy ở trong cái clip mà cái hỏa tiễn Falcon 9 mà người Mỹ họ phóng lên. Thì cái hình ảnh này nó cho chúng ta thấy là khi mà cái tầng 1 của Falcon nó hạ xuống cái bè nó để ngoài biển,
Thì thưa quý vị, cái bè này đó, cái kích thước của nó là 50-90, nghĩa là 4.500 mét vuông, nghĩa là chỉ bằng nửa nửa sân vận động thôi. Mà cái tầng 1 nó rời khỏi cái hỏa tiễn Phan Cân đó, nó ở cái cao độ là 70 km. Thì thưa quý vị, 70 km để hạ cánh xuống một cái bè có 4.500 mét vuông mới nằm ở giữa biển, thì đây là một cái điều rất là khó. Để cho quý vị hiểu, để có thể tưởng tượng ra, thì quý vị có thể tưởng tượng là tôi phải cầm một hòn đá, tôi phải chọi vào một cái ly uống nước chúng ta nhỏ nhỏ như này, cách nó 100 mét, phải chọi trúng vào trong cái ly đó. Cái chuyện đó không có dễ một chút nào. Thì chính vì như thế thì người ta phải định vị rõ ràng cái bè, chính xác cái bè, để hạ cái Phan Cân, để cái tầng 1 nó hạ xuống. Nó chỉ chật có một vài mét là có thể rơi xuống biển rồi. Thì cái độ chính xác này thì nó chỉ có trên những cái đồng hồ nguyên tử được trang bị trên cái vệ tinh. Thì đây là cái đồng hồ nguyên tử mà tôi không biết là thực sự bây giờ nó có giống như vậy được không. Thì cái đồng hồ nguyên tử này nó cho phép những cái vệ tinh nó đánh giá được những cái thời gian với độ chính xác là ở cái bậc nano sơ gồng, nghĩa là 1 tỷ giây. Thì thưa quý vị, nếu mà cái vệ tinh á, mà chính xác đến 1 tỷ giây á, thì cái này của chúng ta cũng phải chính xác đến 1 tỷ giây. Nhưng mà cái chuyện chắc chắn là không có rồi. Thì để chứng minh á, thì tôi xin mời quý vị thử tải về một cái phần mềm nó Time.is, Time.is. Quý vị có thể đánh vào bất kỳ một cái trình duyệt nào để quý vị kiểm chứng. Thì lúc mà quý vị đánh vào thì nó chạy như thế này, nó hiện ra cái giờ trên cái smartphone hoặc là trên cái laptop của chúng ta. Và đặc biệt nó cho chúng ta biết là cái thời gian của chúng ta nó đi trễ hay là đi sớm. Thì cái smartphone của tôi nó ghi là đồng hồ của tôi nó đi trễ 0,7 giây. Thưa quý vị, tôi vừa nói hồi nãy, với chỉ 1 microseconds, 1/1000 giây thì nó đi lệch 300 mét. Nếu mà 0,7 giây thì nó đi lệch, nếu mà tính ra thì cả 100.000 km, gần 200.000 km. Đây là chúng ta không thể chấp nhận được. Thì chúng ta đặt câu hỏi là bây giờ chúng ta làm sao? Chúng ta phải gắn cái đồng hồ nguyên tử lên cái máy nhận. Thưa quý vị, cái đồng hồ nguyên tử theo như hình hồi nãy thì có lẽ là nó phải nặng cũng phải 20-30 kg. Mà cái giá của nó thì là khoảng chừng từ 50 cho đến 100.000 đô la. Cái chuyện nó không thể nào chấp nhận được. Thì tôi đọc trên một cái tài liệu vào năm 2006, là cách đây tới 14-15 năm rồi. Con người ta đã tìm ra những cái đồng hồ nguyên tử. Nó chỉ nặng 35 gram thôi, mà cái giá thành của nó có 1.500 đô la thôi. Nhưng mà cho đến ngày hôm nay thì tôi chưa thấy một cái smartphone nào mà gắn cái đồng hồ nguyên tử cả. Thì tôi nghĩ là chắc nó phải có một cái gì đó người ta chưa có thể làm được. Thì thưa quý vị, cái sự sai biệt giữa cái smartphone là cái máy nhận với cái đồng hồ nguyên tử nó nằm ở chỗ như thế này. Quý vị còn nhớ là 3 cái vòng tròn, tôi gọi là 3 cái vòng tròn định vị. Nếu mà smartphone của tôi mà chính xác thì tôi sẽ tìm ra được cái điểm màu đỏ. Cái điểm màu đỏ là cái điểm nằm ở giữa 3 vòng tròn, là cái điểm đây. Nhưng mà nếu cái smartphone của tôi mà nó đi nhanh thì không phải như vậy nữa. Thì nếu mà smartphone tôi đi nhanh thì là cái thời gian mà truyền nó có thể nó được người ta gọi nó lớn hơn ở thời gian thực. Và lúc đó thì cái vòng tròn định vị nó không còn phải là cái vòng tròn như hồi nãy nữa, mà là cái vòng tròn như thế này. Vòng tròn tạm gọi tôi vẽ bằng cái đường đứt đoạn. Thì cái điểm mà tôi muốn tìm là cái điểm màu đỏ này. Cái điểm màu đỏ này nó không phải nằm một chỗ nữa, nhưng mà nó nằm trong một cái tạm gọi một cái tam giác. Nhưng lúc mà tôi phóng đại ra thì thưa quý vị thấy cái tam giác này, đây là cái tam giác lồi. Thì cái điểm của tôi nó nằm trong cái tam giác này, mà chúng ta phải xác định chính xác với cái smartphone đi sớm của tôi. Thì làm sao chúng ta xác định được? Điều cần thiết là chúng ta phải xác định được cái sai số của chúng ta, rồi sau đó chúng ta mới tính gì tính. Thì nếu mà chúng ta gọi DT1 là sai số của cái smartphone của tôi đối với vệ tinh thứ nhất, DT2, DT3 là sai số đối với vệ tinh thứ hai và thứ ba, thì may mắn cho chúng ta chúng ta có cái biểu thức này là 3 cái sai số này nó bằng nhau hết, mà tôi viết là DT. Thưa quý vị, nếu một khi mà chúng ta xác định được DT thì chúng ta sẽ tìm cách chúng ta giới hạn, chúng ta thu nhỏ cái tam giác này lại. Thì smartphone họ có những cái thuật toán
họ cài vào smartphone để họ làm được chuyện đấy. Nhưng mà cái điều đầu tiên đó là họ xác định được cái DT. Sau đó họ mới có tìm cách giới hạn cái tam giác để lại. Thì thưa quý vị, 3 cái vòng tròn mà chúng ta có đầu tiên đó, nó được tạo ra bởi 3 cái vệ tinh, 3 cái vòng tròn định vị. Thì cái DT là cái sai số của smartphone đối với 3 vòng tròn, 3 cái vệ tinh ấy, thì chúng ta phải dùng một cái công cụ để xác định nó, và cái công cụ đó là cái vệ tinh thứ tư. Thì thưa quý vị, tóm lại chúng ta phải cần 4 vệ tinh để vận hành cái phương pháp GPS. Kính thưa quý vị, cái sự có mặt của vệ tinh thứ tư nó đem lại một sự thay đổi. Đó là đang từ một cái hệ phương trình, 3 ẩn số. Bây giờ chúng ta sẽ có một cái hệ 4 phương trình và 4 ẩn số. Với một cái kết quả là cái việc xác định tọa độ X, Y, Z nó rất là chính xác. Và nó đem lại cái hiệu quả cho cái hệ thống định vị toàn cầu GPS một cách chính xác hơn rất là nhiều. Và trong cái từ chuyên môn, người ta gọi cái công việc của cái vệ tinh thứ tư đó là đồng bộ hóa tất cả những cái đồng hồ trong smartphone của chúng ta với những đồng hồ nguyên tử ở trên cái vệ tinh GPS. Kính thưa quý vị, phần 1 của chương trình nói về GPS đến đây là chấm dứt. Ước mong thời gian qua đã đem lại quý vị những giây phút thư giãn cũng như là những kiến thức bổ ích. Chúng tôi ước mong quý vị tiếp tục ủng hộ kênh bằng cách nhấn vào nút đăng ký và nút chuông. Còn bây giờ chúng tôi xin kính gửi đến quý vị lời chào tạm biệt.